đừng gọi ông ta là ba. Ông ta không xứng đáng. Không phải. Một nghệ sĩ vừa mới hôm qua còn xuất hiện với nụ cười rạng rỡ trên sân khấu, hôm nay bỗng hóa thành di ảnh trên bàn tang lễ. Đó chính là bi kịch khiến khán giả cả nước bàng hoàng khi nghe tin Anisita Ngọc Trinh, Vi của Mùi Ngò Gai, đã ra đi ở tuổi 51. Cái chết ấy, theo thông tin chính thức, là do đột quỵ sau khi tập thể dục. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, phía sau cái kết bất ngờ này còn ẩn chứa cả một hành trình dài hơn 20 năm chống chọi với bệnh tật, những năm tháng kiệt sức nhưng vẫn cố mỉm cười trước khán giả. Ngọc Trinh, người phụ nữ ấy không chỉ là diễn viên quen thuộc trên màn ảnh, mà còn là một nghệ sĩ đa tài, diễn viên kịch nói, đạo diễn sân khấu, giảng viên truyền nghề, thậm chí là người đứng ra lập nhóm kịch xã hội. Trên sân khấu, bà là ngọn lửa bùng cháy, vừa rực rỡ, vừa bền bỉ. Nhưng trong đời thực, đó lại là một thân thể mong manh, nhiều lần nhập viện vì căn bệnh xuất huyết bao tử quái ác, và rồi cuối cùng không thể vượt qua một cơn đột quỵ định mệnh. Liệu có phải chính tinh thần lạc quan và lòng tận hiến cho nghề đã khiến bà xem nhẹ sức khỏe của mình? Có phải sự hy sinh thầm lặng ấy, dù cao quý, lại vô tình đẩy bà đến cái chết oang nghiệt? Và đằng sau nụ cười quen thuộc kia, còn bao nhiêu nỗi đau mà khán giả chưa từng biết đến? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhìn lại chặng đường đời, nhiều thăng trầm của Anisita Ngọc Trinh. Từ tuổi thơ với giấc mơ sân khấu, đến những năm tháng rực rỡ cùng Mùi Ngò Gai, rồi bi kịch bệnh tật, sóng gió tình cảm, và cuối cùng là sự ra đi khiến hàng triệu trái tim xót xa. Trước khi cùng nhau bước vào câu chuyện đầy cảm xúc này, xin mời quý vị hãy ấn like, đăng ký kênh Hào Quang Một Thời và để lại bình luận về những ấn tượng của bạn với nghệ sĩ Ngọc Trinh. Chính sự đồng hành của quý vị sẽ giúp chúng tôi tiếp tục kể lại những câu chuyện chạm đến trái tim về những con người đã làm nên một thời vàng son của nghệ thuật Việt Nam. Ngọc Trinh sinh ngày 25 tháng 5 năm 1974 tại Sài Gòn, trong một gia đình bình dân không có truyền thống nghệ thuật. Cha của bà là người gốc Campuchia, còn mẹ tần tảo lo cho con cái, cả gia đình sống trong những ngày tháng không dư dả. Tuổi thơ của Ngọc Trinh không trải qua trong nhung lụa, nhưng lại đầy ắp những khát khao, mơ mộng. Đứa bé gái mang trong mình đôi mắt sáng ấy từ nhỏ đã sớm nuôi một tình yêu đặc biệt với sân khấu cải lương, thứ âm nhạc và hình thức diễn sướng từng làm thổn thức trái tim biết bao thế hệ. Trong trí nhớ tuổi thơ, bà luôn hướng ánh nhìn về những giọng ca ngọt ngào của Tài Linh, sự duyên dáng của Ngọc Huyền, và mơ rằng một ngày nào đó mình cũng sẽ được khoác lên bộ áo dài lộng lẫy, cất tiếng hát giữa ánh đèn rực rỡ. Cô bé ấy lớn lên trong khu phố bình dân, nhưng tâm hồn lại luôn bay bổng về một thế giới khác. Thế giới của sân khấu, nơi mỗi bước chân, mỗi câu hát có thể hóa phép cuộc đời thường thành những giấc mộng lung linh. Có những buổi chiều, trong khi lũ trẻ cùng lứa mải chơi trò bán hàng, nhảy dây, thì Ngọc Trinh lại ngồi lặng lẽ, tưởng tượng mình đang hóa thân thành một tiểu thư, một nàng công chúa, hay thậm chí là một nhân vật bi kịch trên sân khấu cải lương. Bà không chỉ muốn xem, mà còn khát khao được trở thành một phần trong thế giới ấy. Như thể nghệ thuật đã là dòng máu chảy trong người từ lúc nào không hay. Thế nhưng, con đường đến với nghệ thuật của Ngọc Trinh không hề bằng phẳng. Năm học lớp 11, khi biết tin trường nghệ thuật sân khấu 2 tuyển sinh, cô gái nhỏ khi ấy đã đưa ra một quyết định táo bạo, lén gia đình đi đăng ký dự thi. Một quyết định liều lĩnh bởi gia đình bà vốn không định hướng con theo nghệ thuật. Càng không ai nghĩ nghề diễn sẽ là một tương lai vững chắc. Nhưng với một thiếu nữ đang cháy bỏng niềm đam mê, mọi ngăn cản dường như trở nên mờ nhạt. Hình ảnh Ngọc Trinh lén lút giấu hồ sơ, bước vào cổng trường thi với trái tim run rẩy nhưng ánh mắt sáng lấp lánh, chính là minh chứng cho nghị lực và khát khao của một con người sinh ra để bước lên sân khấu. Ban đầu, Ngọc Trinh dự định theo học khoa cải lương, bởi đó là niềm đam mê từ tấm bé. Thế nhưng, khi lịch học cải lương trùng với lịch học văn hóa, cô buộc phải lựa chọn. Và quyết định ấy tưởng chừng chỉ là một sự rẽ ngang bất đắc dĩ, lại vô tình mở ra cả một chân trời mới. Cô chuyển sang học kịch nói, một lĩnh vực hoàn toàn khác so với ước mơ ban đầu, nhưng cũng chính là mảnh đất đã nuôi dưỡng và làm nên tên tuổi của Ngọc Trinh sau này. Hãy thử hình dung tâm trạng của một thiếu nữ tuổi 17, vừa háo hức, vừa lo lắng khi đứng trước ngã rẽ ấy. Nếu như cải lương là giấc mơ lãng mạn với áo dài, phượng hoàng,
công chúa, thì kịch nói lại là thế giới gần gũi hơn, đời thường hơn, nơi mỗi nhân vật mang hơi thở của cuộc sống. Ban đầu chắc hẳn cô gái ấy cũng không khỏi hụt hẫng, nhưng càng đi sâu, Ngọc Trinh càng phát hiện ra rằng chính ở kịch nói, bà có thể thỏa sức khám phá bản thân, có thể hóa thân vào những số phận đa dạng, từ bi thương đến hài hước. Tuổi thơ và tuổi trẻ của Ngọc Trinh vì thế mang đậm màu sắc của một hành trình tự tìm kiếm. Một cô gái bình thường trong một gia đình bình thường, nhưng trái tim lại không chịu chấp nhận bình thường. Một thiếu nữ nhỏ bé dám lén cha mẹ đi thi, dám chấp nhận rẽ lối và cuối cùng tìm thấy con đường dành riêng cho mình. Có lẽ chính sự lựa chọn bất ngờ ấy đã gieo mầm cho một sự nghiệp rực rỡ về sau, đồng thời tạo nên một Ngọc Trinh mạnh mẽ, quyết liệt nhưng cũng đầy mơ mộng. Một nghệ sĩ đã để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng khán giả suốt 3 thập kỷ. Những năm tháng đầu tiên bước chân vào nghề của Ngọc Trinh có thể ví như một hành trình vừa háo hức vừa khắc nghiệt. Khi còn là sinh viên trường nghệ thuật sân khấu I2, cô may mắn được NSUT Bạch Lan, giám đốc đoàn kịch trẻ thành phố, mời tham gia những vai chính trong các vở Hoài Thu của tôi, Nữ sinh, Hoa Thiên Lý trên cào. Với một sinh viên chưa tốt nghiệp, đó là cơ hội hiếm có để cọ sát. Nhưng niềm vui chưa trọn thì đến năm 1997, ngay lúc cô vừa ra trường, đoàn kịch bất ngờ giải thể. Cả tương lai như trùng xuống, khi trên tay cô không còn hợp đồng biểu diễn, không sân khấu, không chỗ đứng. Đó là thời điểm Ngọc Trinh đã từng nghĩ đến việc rời bỏ nghệ thuật để đi tìm một công việc khác ổn định hơn. Thế nhưng, có lẽ số phận vẫn muốn cô ở lại với ánh đèn. Đúng lúc ấy, sân khấu 135 Hai Bà Trưng của Phước Sang đang trên đà phát triển, chiêu mộ nhiều gương mặt trẻ. Ngọc Trinh xin vào diễn những vai nhỏ, khi thì quần chúng, khi thì phụ họa. Ban ngày đi làm thêm, buổi tối lại tất tả chạy đến sân khấu, chỉ để có vài phút đứng trên sàn diễn. Không lâu sau, một cơ duyên nữa đến với cô. Sân khấu 5B Võ Văn Tần dựng vở Ngôi nhà của chúng ta. Đạo diễn Hồng Vân bất ngờ chọn Ngọc Trinh thay thế diễn viên Hồng Đào, khi ấy vừa sang Mỹ định cư. Vai diễn Bích Hồng như một cánh cửa mới, đưa tên tuổi Ngọc Trinh ra khỏi hàng ngũ những vai quần chúng để chính thức bước lên tuyến đầu. Từ đó, Ngọc Trinh vừa diễn chính kịch ở 5B, vừa thử sức với hài kịch ở 135 Hai Bà Trưng. Sự linh hoạt này nhanh chóng giúp bà khẳng định dấu ấn riêng. Cuối thập niên 1990, cái tên Ngọc Trinh bắt đầu xuất hiện trong danh sách giải thưởng Huy chương bạc Liên hoan sân khấu hài toàn quốc 1998, Giải tài năng trẻ Thành phố Hồ Chí Minh 1999. Với khán giả, bà là gương mặt trẻ đáng chú ý. Với đồng nghiệp, bà là một diễn viên có lửa, sẵn sàng thử sức ở nhiều dạng vai khác nhau. Từ năm 2000, Ngọc Trinh trở thành diễn viên của sân khấu kịch IDCAF, một trong những cái nôi của kịch nói Thành phố Hồ Chí Minh. Tại đây, bà tiếp tục mài giũa tay nghề, thử sức với đủ loại nhân vật, từ hài hước đến bi kịch. Những năm đầu 2000 cũng là lúc bà bén duyên với màn ảnh nhỏ, vai Thảo trong sitcom Lãng Hoa Tình Yêu đưa hình ảnh Ngọc Trinh đến gần hơn với khán giả truyền hình. Nhưng cú đột phá thật sự phải kể đến năm 2006, khi bà hóa thân vào nhân vật Vi trong bộ phim dài tập Mùi Ngò Gai. Nhân vật Vi, một người phụ nữ nhiều sóng gió, vừa giàu nghị lực vừa chứa đựng nỗi đau, như sinh ra để dành cho Ngọc Trinh. Vai diễn này đã trở thành dấu ấn khó phai trong lòng khán giả và khiến nhiều người sau này nhắc đến Ngọc Trinh là lập tức nhớ đến Vi của Mùi Ngò Gai. Nhưng ít ai biết rằng, chính trong giai đoạn quay phim, căn bệnh xuất huyết bao tử đã buộc bà phải tạm dừng, trao lại vai cho người khác. Dẫu vậy, chỉ riêng những gì bà thể hiện cũng đủ để biến Vi thành vai diễn để đời. Không dừng lại ở đó, Ngọc Trinh tiếp tục chứng minh sự đa tài trên sân khấu. Vai bé ba trong Đời Như Ý mang về cho bà huy chương vàng Liên hoan sân khấu chuyên nghiệp toàn quốc 2012. Trước đó, năm 2017, với nhân vật Sang trong Trái tim nhảy múa, bà giành giải Mai vàng hạng mục diễn viên hài. Rồi đến năm 2021, vai bà Vi trong Mưa bóng mây lại một lần nữa khẳng định sức sống lâu bền của bà trên sân khấu, mang về HCV Liên hoan kịch nói toàn quốc và đến năm 2024 là giải Đào Tấn. Mỗi vai diễn của bà giống như một mảnh ghép, cùng nhau vẽ nên bức chân dung một nghệ sĩ vừa có thể làm khán giả cười ngặt nghẽo, vừa có thể khiến họ rơi nước mắt. Song song với diễn xuất, Ngọc Trinh còn bước sang lĩnh vực đạo diễn. Vở 49 ngày yêu do bà dàn dựng đã giành giải Mai vàng 2015 cho hạng mục vở diễn sân khấu.
Nhiều nhà phê bình đánh giá bà là một trong số ít nghệ sĩ có khả năng chuyển hóa năng lượng sáng tạo từ diễn xuất sang đạo diễn, giữ được cả nhịp kịch và chiều sâu tâm lý. Sự cống hiến bền bỉ ấy được ghi nhận chính thức khi năm 2019, bà được phong tặng danh hiệu nghệ sĩ ưu tú. Đó không chỉ là một tấm bằng vinh danh, mà còn là minh chứng cho cả chặng đường gần 25 năm miệt mài với sân khấu, bất chấp bệnh tật và những khó khăn riêng tư. Sau khi được phong NSUT, Ngọc Trinh còn mở rộng vai trò của mình trong việc đào tạo thế hệ trẻ. Bà trở thành giảng viên nghệ thuật tại Đại học Văn Lang, thỉnh giảng tại Trường Đại học Sân khấu Điện ảnh Thành phố Hồ Chí Minh và nhiều trung tâm khác. Hình ảnh người nghệ sĩ bước lên bục giảng với ánh mắt nghiêm nghị nhưng tràn đầy nhiệt huyết đã truyền cảm hứng cho không ít sinh viên. Nói về Ngọc Trinh, nhiều tờ báo từng dùng những cụm từ như khả năng vừa bi vừa hài hiếm có, nghệ sĩ tận hiến sống chết với sân khấu. Đồng nghiệp gọi bà là người không bao giờ biết mệt. Khán giả nhớ đến bà không chỉ vì những vai diễn nổi tiếng mà còn vì tinh thần dấn thân, luôn xuất hiện trên sàn diễn với một năng lượng mãnh liệt, như thể mỗi vở kịch có thể là lần cuối cùng bà được đứng trước ánh đèn. Con đường từ cô sinh viên lén gia đình đi thi đến một nghệ sĩ ưu tú lừng danh là hành trình của ý chí, của khát khao và sự kiên định hiếm có. Đỉnh cao sự nghiệp mà Ngọc Trinh đạt được không phải chỉ là những giải thưởng, mà còn là sự ghi nhận của hàng triệu khán giả, những người đã cười, khóc, sống cùng nhân vật của bà. Và cũng chính từ trên đỉnh cao ấy, những biến cố khắc nghiệt nhất trong đời bà đã bắt đầu lộ diện, mở ra một chương mới, đầy nước mắt trong hành trình mang tên Ngọc Trinh. Nếu ánh hào quang trên sân khấu là bức màn rực rỡ che đi những khoảng tối, thì với Ngọc Trinh, khoảng tối ấy lại trải dài suốt nhiều năm tháng đời bà. Bi kịch đầu tiên và cũng là dai dẳng nhất chính là căn bệnh xuất huyết bao tử. Không phải ai cũng biết rằng, ngay khi đang được khán giả yêu mến nồng nhiệt qua bộ phim Mùi ngò gai, Ngọc Trinh đã phải rời bỏ vai Vi giữa chừng chỉ vì sức khỏe không cho phép. Căn bệnh quái ác ấy khiến bà thường xuyên đau đớn, mất máu, kiệt sức, có lúc tưởng chừng không thể gượng dậy. Nhưng mỗi lần đứng trước khán giả, bà vẫn mỉm cười, vẫn hóa thân trọn vẹn vào nhân vật. Người xem chỉ thấy một Vi mạnh mẽ, kiên định. Đâu ai ngờ ngoài đời thực, nữ diễn viên ấy đang gồng mình chống chọi với cơn đau dạ dày kéo dài hàng thập kỷ. Có những đêm diễn, Ngọc Trinh vừa vào vai xong đã phải lặng lẽ lui vào hậu trường, ôm bụng chịu đựng cơn đau cắt ruột. Có lần bà nhập viện nhiều tuần liền, nhưng khi vừa hồi phục chút ít, lại xin được quay lại sân khấu. Sức khỏe cứ hao mòn, nhưng ngọn lửa nghề vẫn bùng cháy. Chính sự tận hiến ấy, theo nhiều đồng nghiệp, đã trở thành con dao hai lưỡi. Nó giúp bà sống trọn với khán giả, nhưng cũng khiến thân thể mong manh của bà ngày càng kiệt quệ. Không chỉ sức khỏe, con đường nghệ nghiệp của Ngọc Trinh cũng không ít sóng gió. Năm 2014, bà vướng vào vụ kiện tụng kéo dài 4 năm với nhà hát kịch Thành phố Hồ Chí Minh. Xuất phát từ thỏa thuận hợp tác biểu diễn, khi nhà hát thay đổi giám đốc và đơn phương hủy hợp đồng, nhóm kịch xã hội của Ngọc Trinh bị mất chỗ diễn, thiệt hại lớn về kinh phí. Người nghệ sĩ vốn chỉ quen cống hiến trên sân khấu, giờ đây phải đội thêm chiếc áo nguyên đơn, mang hồ sơ, hóa đơn ra tòa. 4 năm trời đi lại, tranh luận, kháng cáo. Quãng thời gian ấy đã tiêu hao không ít sức lực của bà. Dù cuối cùng tòa xử bà thắng kiện, được bồi thường hơn 200 triệu đồng, nhưng thắng lợi ấy không phải là niềm vui trọn vẹn. Nó chỉ như một vết sẹo nhắc nhở rằng, trong nghệ thuật, ngoài đam mê, còn có những mảng tối rất đời thường, hợp đồng, lợi nhuận, pháp lý. Và người nghệ sĩ đôi khi cũng phải va chạm với hiện thực khốc liệt ấy, dù trong tim chỉ muốn được toàn tâm cho sáng tạo. Nhưng có lẽ, nỗi đau lớn nhất trong đời Ngọc Trinh không nằm ở sân khấu hay bệnh viện, mà ở tình cảm. Thuở còn là sinh viên, bà và diễn viên Công Ninh từng có một mối tình kéo dài 10 năm. Họ công khai tình cảm, được gia đình hai bên đồng thuận, thậm chí đã tính đến chuyện kết hôn. Nhưng cuối cùng, sau một thập kỷ, cả hai chia tay. Với Ngọc Trinh, đó là một vết thương sâu, một lần đổ vỡ mà bà ít khi nhắc đến, nhưng chắc chắn đã để lại khoảng trống khó lấp đầy. Sau này, vào năm 2009, bà kết hôn với đạo diễn người Hàn Quốc Kim Se-hyuk. Cuộc hôn nhân tưởng chừng sẽ đem lại hạnh phúc trọn vẹn, nhưng rồi cũng không tránh khỏi rạn nứt. Sau gần 8 năm, họ chính thức chia tay vào năm 2017, không có con chung. Những ai thân thiết đều biết,
Ngọc Trinh đã rất mong có một mái ấm nhỏ, có tiếng cười trẻ thơ. Thế nhưng, ước mơ giản dị ấy suốt đời không thành. Sau cuộc ly hôn, bà trở về cuộc sống độc thân, vừa làm nghề, vừa làm thầy, vừa làm bầu show. Đằng sau nụ cười tươi sáng trên sân khấu là một trái tim nhiều lần vỡ vụn. Tất cả những mất mát ấy, bệnh tật, sóng gió nghề nghiệp, tan vỡ tình cảm, đan xen lại thành một bức chân dung đối lập. Một Ngọc Trinh luôn rạng rỡ trước công chúng, nhưng thực ra trái tim đã mang nhiều vết xước. Bà từng thổ lộ, chỉ cần được làm nghệ thuật là tôi hạnh phúc. Câu nói ấy nghe qua tưởng đơn giản, nhưng nếu đặt trong bối cảnh đời bà, mới thấy đó vừa là tuyên ngôn, vừa là lời tự an ủi. Cao trào của bi kịch là ở chỗ, dù sức khỏe suy kiệt, bà vẫn miệt mài làm việc. Sau khi ly hôn, Ngọc Trinh vẫn đều đặn đứng lớp ở các trường, dựng vở cho sân khấu, tham gia diễn xuất. Bà còn nhận lời giảng dạy tại nhiều trung tâm, không quản ngại lịch trình dày đặc. Có những ngày, từ sáng đến tối, bà chạy 3-4 lịch, hết lớp học lại đến sân khấu, khuya về còn soạn giáo án, bệnh tật gặm nhấm cơ thể. Nhưng bà chưa bao giờ chịu thừa nhận trước học trò hay khán giả. Ngược lại, lúc nào bà cũng cười, cũng động viên mọi người. Người ta thấy một nghệ sĩ đầy sức sống, nhưng không ai biết cái giá để giữ được hình ảnh ấy là bao nhiêu đêm đau quặn ruột, bao nhiêu lần truyền dịch để lấy lại chút sức lực mong manh. Có thể nói, cuộc đời Ngọc Trinh giống như một vở kịch lớn với những trường đoạn bi thương nhiều hơn hài hước. Nhưng điều khiến khán giả và đồng nghiệp khâm phục chính là ở chỗ bà chưa từng rời bỏ sân khấu. Dù cuộc sống riêng dang dở, dù kiện tụng mệt mỏi, dù bệnh tật bủa vây, bà vẫn chọn con đường khó khăn nhất, tiếp tục cống hiến. Và cũng chính sự tận hiến ấy, nghịch lý thay lại đẩy bà đến cái kết bất ngờ và xót xa. Một cơn đột quỵ sau khi tập thể dục, khép lại hành trình 51 năm sống và cháy hết mình. Để rồi khi nhìn lại, người ta nhận ra rằng Ngọc Trinh đã sống như một ngọn nến, sáng rực rỡ, nhưng cháy nhanh hơn bất kỳ ai khác. Và chính ánh sáng ấy, dù ngắn ngủi, đã để lại dư âm không thể nào quên trong lòng khán giả. Sau khi cuộc hôn nhân với đạo diễn Hàn Quốc Kim Se-hyuk khép lại vào năm 2017, Ngọc Trinh chọn cho mình cuộc sống độc thân, một quyết định tưởng như cô đơn nhưng lại giúp bà toàn tâm toàn ý với nghệ thuật. Người phụ nữ ấy gần như không có khái niệm nghỉ ngơi. Bà tiếp tục miệt mài trên sân khấu, liên tục hóa thân vào những nhân vật vừa bi vừa hài, vừa gai góc, vừa dịu dàng. Để chứng minh rằng tuổi tác và biến cố không thể nào dập tắt ngọn lửa sáng tạo trong bà. Năm 2020, vai Miên trong vở Búp bê không biết khóc mang về cho Ngọc Trinh Huy chương vàng tại Liên hoan nghệ thuật sân khấu toàn quốc về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân. Một vai diễn đòi hỏi chiều sâu tâm lý, sự kiềm nén và bùng nổ đúng lúc, và bà đã làm được điều đó bằng tất cả trải nghiệm của chính mình. Năm 2021, bà lại một lần nữa gây tiếng vang với vai bà Vi trong vở Mưa bóng mây, nhận huy chương vàng Liên hoan kịch nói toàn quốc và đến năm 2024 được trao thêm giải Đào Tấn danh giá. Những giải thưởng liên tiếp ở tuổi trung niên khiến công chúng thán phục. Ngọc Trinh không chỉ giữ vững phong độ mà còn ngày càng chín muồi, sâu sắc. Bên ngoài sân khấu, Ngọc Trinh là một người thầy được sinh viên yêu quý. Tại Đại học Văn Lang, trường Đại học Sân khấu, Điện ảnh Thành phố Hồ Chí Minh hay những lớp đào tạo ngắn hạn, bà đều đem hết tâm huyết để truyền nghề. Không chỉ giảng lý thuyết, bà còn chia sẻ kinh nghiệm sống, nhấn mạnh tinh thần làm nghề bằng cả trái tim. Với học trò, cô Trinh không chỉ là giảng viên mà còn như một người chị, người đồng nghiệp đi trước, sẵn sàng lắng nghe, động viên và truyền cảm hứng. Có lẽ vì thế, dù cuộc đời riêng nhiều buồn bã, Ngọc Trinh vẫn tìm thấy niềm vui trong ánh mắt háo hức của thế hệ sau. Nhưng sau những tràng pháo tay, bệnh tật vẫn là cái bóng song hành. Căn bệnh xuất huyết bao tử nhiều lần đưa bà trở lại bệnh viện, khiến thân thể ngày càng suy kiệt. Thế nhưng, Ngọc Trinh hiếm khi chia sẻ về nỗi đau ấy. Trước ống kính, trước lớp học hay trong hậu trường, bà vẫn giữ một hình ảnh mạnh mẽ, kiên định. Chỉ có những đồng nghiệp thân thiết mới biết rằng, sau mỗi vai diễn, bà thường phải gắng gượng nén đau, có lúc nằm bẹp hàng giờ đồng hồ mới lấy lại được sức. Nhưng bà chưa bao giờ để khán giả nhìn thấy sự yếu đuối của mình. Với bà, niềm tin khán giả trao cho nghệ sĩ là điều thiêng liêng, không thể để bị lung lay. Vào cuối tháng 8 năm 2025, khi đang chuẩn bị cho một số hoạt động sân khấu mới, sức khỏe của Ngọc Trinh trở nên nguy kịch. Sau một tuần điều trị tại Bệnh viện Nhân dân 115,
thành phố Hồ Chí Minh vì xuất huyết bao tử và biến chứng. Bà trút hơi thở cuối cùng vào ngày 1 tháng 9 2025, hưởng dương 51 tuổi. Tin tức ấy như một cú sốc nặng nề. Chỉ mới hôm nào, người ta còn thấy bà tươi cười trên sân khấu, trên bục giảng. Vậy mà chỉ sau một đêm, tất cả trở thành ký ức. Sự ra đi của Ngọc Trinh đã khiến đồng nghiệp và khán giả bàng hoàng. Nhiều bài báo cùng ngày gọi bà là ngọn lửa chưa kịp lụi đã vụt tắt. Bạn bè nghệ sĩ đau xót, học trò lặng lẽ khóc thương, còn khán giả thì ngỡ ngàng trước sự thật rằng một gương mặt quen thuộc, một nụ cười tỏa sáng, giờ chỉ còn lại trong hoài niệm. Tang lễ của bà diễn ra giản dị nhưng chan chứa tình cảm, chứng minh rằng cuộc đời nghệ sĩ ấy dù ngắn ngủi đã chạm đến trái tim rất nhiều người. Ngọc Trinh đã chọn sống một đời không thỏa hiệp, hết mình cho nghệ thuật, hết mình cho học trò và chấp nhận hy sinh sức khỏe bản thân. Bi kịch ở chỗ, chính sự lựa chọn ấy khiến bà rời xa thế giới này quá sớm. Nhưng ở một góc nhìn khác, có lẽ bà đã sống đúng như điều mình từng nói. Chỉ cần được làm nghệ thuật là tôi hạnh phúc. Và đó cũng chính là lời tạm biệt cuối cùng, đầy kiêu hãnh mà bà gửi lại cho đời. Nhìn lại cuộc đời Ngọc Trinh, người ta thấy rõ hình ảnh một nghệ sĩ sống chết vì nghề. Bà đã cháy hết mình, đến tận giây phút cuối cùng vẫn miệt mài với sân khấu, với lớp học, với khán giả. Nhưng ngọn lửa ấy, vì quá sáng, đã sớm cạn kiệt, để lại trong lòng người hâm mộ một nỗi tiếc thương khôn nguôi. Cuộc đời bà giống như một vở kịch rực rỡ ánh sáng, nhưng khép màn lại thì khán giả chưa kịp nguôi xúc động đã phải chạm đến nỗi nghẹn ngào. Và rồi, người ta không khỏi tự hỏi, có bao nhiêu nghệ sĩ khác cũng đang mỉm cười trên sân khấu để che giấu những cơn đau? Bao nhiêu người vẫn đang ngày đêm dâng hiến trọn vẹn cho nghệ thuật, trong khi thân thể đã rệu rã vì bệnh tật, vì áp lực, vì những nỗi buồn riêng không thể giải bày. Câu hỏi ấy không chỉ dành cho đồng nghiệp của Ngọc Trinh, mà còn dành cho khán giả, những người yêu thương nghệ thuật, để học cách trân trọng và cảm thông nhiều hơn với sự hy sinh của người nghệ sĩ. Ngọc Trinh từng nói, chỉ cần được làm nghệ thuật là tôi hạnh phúc. Lời nói ấy hôm nay vang lên như một lời di ngôn, vừa giản dị vừa sâu sắc. Nó là kim chỉ nam cho cả một đời bà, và cũng là lời nhắc nhở cho những ai yêu nghề, rằng nghệ thuật không chỉ là vinh quang, mà còn là sự đánh đổi khắc nghiệt. Dư âm Ngọc Trinh để lại không chỉ nằm ở vai Vi trong Mùi Ngò Gai hay những giải thưởng danh giá như Mai Vàng, Huy chương vàng, Giải Đạo Tấn. Điều đáng nhớ hơn cả là nghị lực sống, là sự tận hiến thầm lặng, là cách bà mỉm cười dù trái tim nhiều vết xước. Một đời ngắn ngủi, nhưng đủ để ghi dấu trong ký ức khán giả như biểu tượng của sức mạnh và niềm tin vào nghệ thuật. Và khi màn kịch cuộc đời khép lại, khán giả vẫn còn ngồi đó, với ánh mắt ngấn lệ, với câu hỏi còn bỏ ngỏ, liệu chúng ta có thể yêu thương người nghệ sĩ nhiều hơn khi họ còn ở lại? Nếu câu chuyện về Enesute Ngọc Trinh đã chạm đến trái tim bạn, xin hãy để lại một lượt like, đăng ký kênh Hào Quang Một Thời và chia sẻ cảm nghĩ của bạn dưới phần bình luận. Chính sự đồng hành ấy sẽ tiếp thêm sức mạnh để chúng tôi tiếp tục kể về những cuộc đời tài hoa, những ánh sáng và bóng tối phía sau hào quang nghệ thuật.